Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Những ngày lễ Tết thường mình muốn tự tay làm những chiếc bánh để tặng cho bạn bè và người thân. Thì hôm nay Diễm chia sẻ công thức bánh cookies này rất là dễ làm mà ngon nữa. Mình không cần phải dùng máy móc gì, mình vẫn có thể làm được những chiếc bánh thiệt là đẹp và ngon. Trong video này Diễm chia sẻ 3 công thức và từ 3 công thức này mình có thể sáng tạo thêm để tạo ra những cái vị bánh ngon hơn nữa. Đầu tiên mình cùng vào bếp làm công thức bánh sô-cô-la phủ đường với Diễm nha. Công thức bánh này thì quan trọng nhất đó chính là bột cacao. Mình cần 60g. Diễm dùng hiệu này, mình mua bột cacao nguyên chất nha, không có pha thì cái vị bánh nó mới đậm và nó thơm. Cho bột cacao vào trong một cái tô to chút ha. Về đường mình dùng 2 loại. Đầu tiên mình cần 100g đường cát. Đường cát trắng nhuyễn sẽ giúp cho cái bánh nó có một cái độ giòn. Cho đường vào chung với lại bột cacao. Tiếp theo Diễm có 100g đường nâu mềm. Đường nâu mềm thì Diễm dùng hiệu này và mình có thể dùng cái loại dark tức là đậm hoặc là màu nhạt hơn cũng được. Đường nâu này thì giúp cho bánh cookies nó có cái độ mềm dẻo rất là ngon. Mình cho đường nâu vào chung với lại đường cát và bột cacao luôn. Bơ thì Diễm có ở đây là 60g bơ lạc, tức là bơ không có muối, và Diễm lấy ngay từ trong tủ lạnh ra luôn. Bây giờ mình cho bơ vào trong một cái nồi nhỏ, hoặc là mình cũng có thể cho vào trong lò vi sóng mình làm cho bơ nó tan hoàn toàn. Diễm để cái lửa lớn luôn ha, và mình khuấy đều. Đó, khi mình thấy bơ nó tan vừa sôi như vậy thì mình nhắc khỏi bếp và mình cho liền vào trong cái hỗn hợp đường và bột cacao. Rồi bây giờ mình khuấy cho những cái nguyên liệu nó đều với nhau nha. Lúc đầu thì mình thấy hơi khô và đặc, nhưng mà mình khuấy tí xíu thì đường nó tan mình thấy nó thấm đều như vậy là được. Trứng gà thì làm cookies mình dùng trứng gà ở nhiệt độ phòng, tức là mình nên lấy ra khỏi tủ lạnh nếu mà mình bảo quản trứng gà trong tủ lạnh khoảng 3 tới 4 tiếng hoặc qua đêm cũng được. Và công thức đầu tiên này mình cần 2 cái trứng gà nha. Trứng gà này đó Diễm cân luôn vỏ là 64g. Diễm cho thêm vào đây 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Rồi bây giờ mình khuấy cho trứng gà đó nó tan đều với cái hỗn hợp đường và bơ. Khuấy sao cũng được hết ha. Cái này rất là dễ. Còn nếu mà mình có máy mình dùng máy đánh trứng cầm tay mình làm cũng được luôn. Đó, mình thấy nó hòa đều, nó bóng, nó mịn như vậy. Bột thì Diễm dùng bột mì đa dụng. Mình cần cho công thức này là 120g. Diễm dùng bột của Na Uy luôn ha. Nếu mà ở Việt Nam thì mình dùng bột mì số 11 nha. Để cho bánh nó bùi, nó thơm và nó béo hơn, Diễm có thêm 10g bột sữa. Diễm dùng hiệu của Nestle. Mình dùng hiệu nào cũng được ha. Bột sữa cho em bé trên 1 tuổi uống cũng được luôn. Tiếp theo Diễm có ở đây là 2g bột nổi. Mình không có cần nhiều, nhưng mà mình cần bột nổi để tạo cho bánh nó có cái độ nở xốp tí xíu. Diễm dùng hiệu này ha, mình mua trong siêu thị Na Uy là có. Và mình có thêm 3g muối là 1/2 muỗng cà phê. Có muối này giúp cho cái bánh ăn nó có cái vị mặn mặn, nó đậm đà rất là ngon. Mình khuấy cho tất cả những cái hỗn hợp khô nó thiệt là đều với nhau. Rồi mình mới cho vào chung với lại hỗn hợp chất lỏng. Mình cũng có thể rây ha, nhưng mà Diễm thấy cũng không cần thiết. Quan trọng là lúc mà mình trộn mình trộn cho thiệt là đều. Và mình khi mà mình trộn bột khô với lại hỗn hợp ướt đó, mình lưu ý là mình trộn nhẹ nhàng và nhanh nha. Đó, cứ đảo lên như vậy nè. Thời gian thì khoảng chừng 1 tới 2 phút Mình thấy không có còn cái bột khô nữa là được. Mình đừng có trộn lâu quá hoặc mạnh tay thì làm cho cái bánh khi mà nó nở nó thiếu cái độ xốp. Rồi bây giờ Diễm lấy màng bọc thực phẩm Diễm đậy kín lại và Diễm để vào trong tủ lạnh ít nhất là 4 tiếng hoặc là qua đêm cũng được luôn nha. Đây là bột mà Diễm đã để được 8 tiếng rồi nè, thì nó sẽ đặc và nó chắc hơn. Và để cho cái bánh nó nở ra nó đẹp đó thì Diễm có thêm 40g đường bột. Hoặc là mình có thể lấy ra một ít đó, nếu mà thiếu thì mình lấy thêm, tại vì 40g này khi mà Diễm làm xong nó cũng dư ra một chút. Nếu mà mình có cái đồ mà múc bánh cookies thì mình dùng ha. Diễm không có thì Diễm lấy muỗng Diễm múc như vậy. Thì mình chia mỗi cái viên bột này nó khoảng từ 26 cho tới 27g. Rồi mình vo lại cho nó tròn, vo nhẹ nhàng cho nó tròn là được ha.
Làm rất là nhanh. Rồi mình tẩm nó qua cái đường bột, phủ đều hết. Như vậy là xong. Và công thức này đó mình làm được 20 cái bánh nha. Nếu mà cái vỉ nướng mình to thì mình nướng một lượt cũng được. Nhưng mà Diễm thì Diễm chia ra như vậy để khi bánh nó nở nó không bị dính với nhau. Và mình đi làm nóng cái lò nướng trước rồi mình mới cho bánh vào mình nướng ha. Và Diễm để bánh ở rãnh giữa của lò. Mình làm nóng lò ở nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F, không bật quạt nha. Và mình sẽ nướng ở cái nhiệt độ này trong khoảng thời gian là 8 phút. Mình không có nên nướng lâu, tại vì nếu mà mình nướng lâu làm cho bánh nó bị khô, không có ngon. Còn nếu mà mình thích ăn giòn cứng thì mình nướng 10 phút. Diễm thấy nướng 8 phút là ngon nhất. Đây là bánh mà Diễm nướng được 8 phút nè. Mình lấy ra, nếu mà mình thích mình có thể cho thêm một viên sô-cô-la lên trên như vậy. Mình ấn nhẹ thôi ha, là tự động cái bánh nó còn nóng sẽ làm cho sô-cô-la này nó bám chặt và nó chảy ra. Rồi mình nhẹ nhàng mình để bánh lên rách như vậy cho bánh nguội ha. Lúc này nếu mà mình ăn liền thì cái bánh nó mềm lắm và cái sô-cô-la ở trên nó cũng chảy nữa. Cái này Diễm để được 2 tiếng rồi nè, thì bắt đầu cái sô-cô-la ở trên nó đã cứng trở lại. Để Diễm bẻ bánh ra cho mình xem thử. Bánh đạt là bên ngoài nó sẽ giòn ha. Và bên trong bánh nó vừa xốp nhưng mà có cái độ dẻo rất là ngon. Công thức này thì Diễm thấy cái vị sô-cô-la rất là đậm. Cho những ai mà thích ăn nó có cái vị đắng nhẹ đó thì công thức này phù hợp lắm. Bánh này khi nguội thì mình cứ cho vào trong hộp mình đậy kín lại ha. Mình để ăn được 1-2 tuần luôn. Bây giờ mình qua làm công thức bánh thứ hai. Đó là bánh cookie Nam Việt Quốc. Công thức bánh cookie này thì mình cần bơ để ở nhiệt độ phòng 115g. Tức là bơ lạnh ha, mình lấy từ trong tủ lạnh ra. Mình để ở ngoài khoảng 1-2 tiếng tùy cái nhiệt độ nhà mình đó. Nhiệt độ nhà Diễm 23 độ C thì Diễm để 2 tiếng cho nó mềm như vậy. Lưu ý là nó mềm chứ không phải là nó chảy ra nha. Mình cho bơ vào trong một cái tô to to. Tiếp theo Diễm cho vào 50g đường cát, 100g đường nâu mềm. Rồi mình cũng trộn đường với bơ cho nó đều với nhau. Còn nếu mà mình có máy đánh trứng cầm tay hoặc là máy stand mixer mình lấy mình trộn cũng được luôn ha. Quan trọng là nó mềm và nó dẻo, nó đều với nhau như vậy là được. Diễm cho vào đây một cái trứng gà và trứng gà này cũng để ở nhiệt độ phòng luôn nha, trứng không có lạnh. Diễm cho thêm 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Và bánh này mình cho thêm tí xíu vỏ chanh vàng nữa, Diễm thấy rất là ngon. Mình dùng cái đồ bào đó, mình chỉ bào cái vỏ vàng thôi nha. Thì nếu mà mình đo thì nó khoảng 1 muỗng cà phê. Rồi mình cũng trộn cho những cái nguyên liệu này nó thiệt là đều. Vừa đều là được ha, không cần phải trộn lâu. Bột mì mình cũng dùng bột mì đa dụng 180g. Và Diễm cho thêm 10g bột sữa, 3g muối nha, 1/2 muỗng cà phê. Và 2g bột nổi cũng 1/2 muỗng cà phê luôn. Rồi mình cũng trộn cho hỗn hợp khô này nó đều với nhau. Mình trộn thiệt là đều bằng cái phối lòng nè, thì mình không cần phải rây lại. Rồi mình cho cái hỗn hợp khô này vào chung với lại trứng, đường, bơ. Rồi mình cũng trộn nhẹ nhàng ha. Lưu ý là mình trộn nhẹ nhàng và không có trộn lâu. Thời gian thì khoảng chừng 1-2 phút Mình thấy bột khô nó vừa thấm đều hết là mình ngưng. Đó, như vậy là được. Thì Diễm có 50g Nam Việt Quốc đó. Thường Nam Việt Quốc nó khô cho nên nó hay dính lại với nhau. Mình nên tách nó ra ha. Rồi nếu mà cái trái nào to thì mình cắt nhỏ để mình cho vào, mình trộn nó đều hơn, nó không có bị dính lại. Và để hấp dẫn hơn mình có thể cho thêm 50g sô-cô-la chip. Mình có thể cho sô-cô-la nâu, cái dạng này là ngọt chứ không phải đắng nha. Hoặc là sô-cô-la trắng đều được. Diễm thì Diễm có sẵn hiệu này nên Diễm cho vào. Diễm nghĩ mình cho sô-cô-la trắng cũng rất là ngon luôn. Còn nếu mà mình không có sô-cô-la thì mình cứ bỏ qua, không sao hết. Cho vào chung với lại Nam Việt Quốc. Rồi bây giờ mình trộn thêm một lần nữa cho tất cả những cái nguyên liệu nó đều với nhau. Nếu mình thích những cái công thức cookies mình có thể tham gia nhóm vào bếp cùng Diễm Na Uy. Tìm tên của chị Anh Thi Trần. Chị chia sẻ rất là nhiều công thức và kinh nghiệm làm bánh cookies hay lắm. Bột sau khi trộn xong mình đậy kín lại và mình để trong tủ lạnh từ 30 cho tới 60 phút là được nha, không có để lâu.
Tại vì bột này Diễm thấy để lâu nó cứng đó, lúc mà mình vo hơi khó. Cái này là Diễm để cũng hơn 1 tiếng cho nên nó hơi cứng nè. Mình chia bột ra làm 12 phần bằng nhau, mỗi phần bột là 50 gram ha. Mình chia ra xong mình xe cho nó tròn tròn là được à. Cái này có 12 cái bánh thôi, vì vậy Diễm nướng một lượt luôn ha. Mình cũng để cho bánh nó cách ra tí xíu để khi bánh nó nở đó, nó không có bị dính lại với nhau. Lò nướng thì mình cũng đi làm nóng lò trước rồi mình mới nướng nha. Diễm để bánh ở đảnh giữa của lò. Và bánh này Diễm nướng ở nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F, không có bật quạt ha, 2 lửa trên và dưới. Thời gian là 10 phút là cái bánh nó mềm ngon, còn nếu mà mình thích ăn nó giòn, nó chắc hơn thì mình nướng 12 phút. Bánh này Diễm nướng được 12 phút nè, nhưng mà Diễm thấy có thể mình nướng 10 phút thì ở trong nó mềm, nó lại càng ngon hơn. Bánh khi nóng thì nó mềm lắm. Mình nên để bánh như vậy, đợi khoảng chừng 10 phút thì mình hãy lấy ra, mình để lên cái rắc nha. Để Diễm quay gần bánh cho mình xem thử. Bánh này thì nhìn không có đẹp nhưng mà thực ra ăn rất là ngon. Tại vì nó thơm bơ nè ha, nó dẻo dẻo và ăn trúng miếng Nam Việt Quốc chua chua ngọt ngọt, hấp dẫn lắm. Từ công thức bánh này thì mình có thể cho thêm bột trà xanh nè, hoặc là mình cho thêm tinh chất lá dứa để mình làm thêm những cái vị khác hấp dẫn hơn. Bây giờ mình đi làm công thức bánh thứ ba là bánh cookie sô-cô-la. Cái công thức này thì Vitu của Diễm nó thích nhất. Về bơ thì mình cũng dùng bơ để ở nhiệt độ phòng nha, 90 gram, mình cho vào chung một cái tô. Tiếp theo là 100 gram đường cát, 100 gram đường nâu mềm. Rồi mình cũng trộn cho bơ và đường nó cũng đều với nhau ha. Làm cookies này thì Diễm thấy rất là dễ. Rồi mình cho vào đây 2 cái trứng gà, và 2 trứng gà này mình cũng để ở nhiệt độ phòng luôn nha. Diễm cho thêm 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Rồi mình trộn cho cái hỗn hợp này nó thiệt là đều là được. Để sang một bên, bây giờ mình đi chuẩn bị bột khô. Mình có 150 gram bột mì đa dụng nha. Tiếp theo là 50 gram bột cacao, 10 gram bột sữa. Để cho bánh nó đậm đà đó, Diễm có thêm 3 gram muối. Và giúp cho bánh nó nở xốp thì mình cần thêm 2 gram bột nổi. Rồi mình cũng dùng cái phới lòng đó, mình trộn cho những cái nguyên liệu khô này nó đều ha. Cái bột cacao này mình nhớ là mình trộn kỹ nha, tại vì nó dễ bị đóng cục lại đó. Sau khi trộn đều xong thì Diễm cũng cho chung vào với lại cái thao trứng bơ đường. Rồi mình cũng nhẹ nhàng mình trộn cho bột nó hòa đều hết với nhau là được. Lúc đầu thì mình thấy nó hơi khô, nhưng mà mình trộn tí xíu thì mình sẽ thấy nó thấm đều và nó dẻo hơn. Sau khi trộn đều xong thì mình cũng mang bột này mình cất vào trong tủ lạnh ít nhất là 4 tiếng hoặc là qua đêm càng tốt nha. Để cho cái bánh nó hấp dẫn hơn thì mình làm thêm cái nhân ở trong nữa. Diễm dùng cái biscuit spread này nè, thì mua ở trong mini nha, trong mini mới có. Và công thức này đó mình cần 150 gram, Diễm cho vào trong cái túi bắt bông kem đó. Rồi mình nặn ra 20 viên. Đầu tiên thì mình cứ chia đều ra 20 viên thôi, khi mà còn dư thì mình lại chia cho nó đều thêm nữa, khỏi mất công mình cân. Thì nếu cân một viên nó khoảng 6-7 gram á. Rồi mình mang mình cất vào trong tủ đông đá cho nó cứng lại, để tí xíu mình cho vào trong bột nó dễ dàng hơn. Bột này Diễm đã để được 8 tiếng rồi nè. Thì bây giờ mình lấy ra, mình chia ra làm 20 phần bằng nhau, mỗi phần là 30 gram. Mình vo cái viên bột cho nó tròn, sau đó mình sẽ tạo một cái lỗ ngay giữa để mình để vừa cái viên biscuit vào đây. Và Diễm lưu ý là cái biscuit này nó rất là nhanh mềm, vì vậy mình phải làm nhanh, hoặc là mình cứ lấy ra khoảng 5 viên mình làm trước rồi mình lấy tiếp ha. Tại vì nếu mà để nó chảy đó thì khi mà mình vo không kỹ khi mình nướng nó bị chảy ra, nhìn cái bánh nó không có được đẹp. Đó, mình vo lại cho tròn ha, làm nhanh nha. Sau khi vo xong thì mình mang mình đi nướng liền luôn, và lò nướng mình cũng làm nóng trước nha. Diễm để bánh ở đảnh giữa của lò và mình bật lò không bật quạt, 2 lửa trên và dưới. Mình nướng ở nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F trong khoảng thời gian là 8 phút. Diễm thấy 8 phút là vừa đủ ha, đừng có nướng lâu hơn thì cái bánh nó khô không có ngon.
Bánh nướng chín thì mình lấy ra, mình để trên rắc như vậy. Cái này đó thì do biscuit này nó chảy, do mình làm hơi chậm đó, nhìn nó không có được đẹp ha. Nên lúc làm thì mình lưu ý là Diễm có nói là nên lấy khoảng 5 viên ra thôi. Để Diễm quay gần bánh cho mình xem. Đây là bánh mà Diễm đã để được 2 tiếng thì cái biscuit nhân ở trong nó chảy ngon lắm, nhưng mà do khí hậu mát thì mình để sang ngày nó đặc lại. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.